Thưa quý vị và các bạn, mô hình tập đoàn đang phát triển mạnh mẽ, giữ vai trò quan trọng trong sự phát triển chung của nền kinh tế Việt Nam. Theo đó, tập đoàn được cấu trúc theo dạng công ty mẹ con. Thông tin về hoạt động tài chính của các công ty con sẽ được tập trung về công ty mẹ. Vì vậy, vấn đề trao đổi và tổng hợp dữ liệu trong toàn bộ hệ thống là một vấn đề được các nhà đầu tư rất quan tâm. Và hiện nay đã có một giải pháp công nghệ hữu hiệu phục vụ đắc lực cho mô hình tập đoàn tại Việt Nam. Đó là phần mềm kế toán tập đoàn phục vụ cho việc hạch toán, lập báo cáo từ các công ty con tổng hợp lên công ty mẹ trong một tập đoàn. Cùng đầy đủ các phần hành, giúp bao trùm hoạt động kế toán của nhóm doanh nghiệp với mô hình và lĩnh vực hoạt động khác nhau trong tập đoàn. Đặc biệt, hệ thống cho phép kế toán thuế thu nhập doanh nghiệp theo chuẩn mực kế toán số 17, sử dụng một hệ thống tài khoản chung cho kế toán doanh nghiệp và kế toán thuế. Đây là phần mềm đầu tiên ở Việt Nam làm được điều này. Nó giúp đảm bảo cho doanh nghiệp tiến hành quyết toán thuế thu nhập doanh nghiệp mà không cần hạch toán bằng cách thủ công, lãng phí thời gian và nhân lực. 1C kế toán tập đoàn là giải pháp thuộc hệ thống các giải pháp trên nền tảng 1C doanh nghiệp 8 nổi tiếng của hãng 1C Liên bang Nga, được Việt hóa và đưa ra thị trường bởi công ty cổ phần hệ thống 1V. Phát minh ra cái công nghệ này đó thì là họ chiếm cái thị phần rất lớn ở Nga hiện nay, và công ty 1V của Việt Nam mình thì có được một cái công tức là bản địa hóa nó. Bản địa hóa nó gồm có hai phần, một cái phần tức là Việt Nam hóa về tiếng Việt, nhưng mà một cái điều quan trọng nữa tức là bám sát được các cái văn bản pháp luật của Việt Nam về liên quan đến kế toán và liên quan đến thuế. Thì thành ra là cái phần mềm này tôi đánh giá là nó là cái phần mềm khá tốt vì nó tựa trên một cái nền công nghệ hiện đại. Hơn thế nữa là cái phần mềm này thì nó có một tính mở rất cao, vì chúng ta đều biết rằng hiện nay nhà nước Việt Nam chúng ta đang rất là ủng hộ cho việc phát triển cái mã nguồn mở. Thì cái phần mềm kế toán 8 tựa trên cái nền công nghệ của 1C cũng là chứa đựng những cái module mã nguồn mở, tính mở rất là linh động. Và cái phần mềm kế toán mới này đó thì tôi thấy rằng là nó có một cái tính năng tốt nữa, tức là nó là lưu động được. Hiện nay chúng ta là cái người làm kế toán, người làm giám đốc cần phải kiểm soát thì đi công tác nhiều, di chuyển ở trên đường rất nhiều. Thế thì cái việc ngoài cái việc mà có thể truy nhập nó trên internet đến cái cơ sở dữ liệu của cái công ty mình, nhưng mà cái hướng tới đây cái ứng dụng là mobile application thì là làm sao đó để có cái lưu động, thì cái phần mềm kế toán 8 đấy là đã đáp ứng được những cái nhu cầu như vậy. Với những khách hàng đã sử dụng phần mềm 1C kế toán 8 và hiện nay tiếp tục mở rộng kinh doanh phát triển doanh nghiệp lên tập đoàn, có thể ứng dụng phiên bản phần mềm 1C kế toán tập đoàn với những bước tiến mới có thể đảm bảo tính ổn định, hiệu quả cho hệ thống làm việc của các tập đoàn theo nhiều phương án khác nhau. Đặc biệt, đối tượng phục vụ chính của giải pháp 1C kế toán tập đoàn chính là các tập đoàn doanh nghiệp đã và đang hoạt động theo mô hình tập đoàn, công ty mẹ, công ty con. Doanh nghiệp của tôi sử dụng phần mềm này là được hơn 1 năm rồi. Thế sử dụng phần mềm này thì trước tiên tôi thấy là rất là dễ vào. Mình dễ được cập nhật chứng từ, mình quản lý, đáp ứng được nhu cầu quản lý của doanh nghiệp. Thế và được cái sự quan tâm từ phía công ty thì cũng thường xuyên là trao đổi, cập nhật thông tin vào các phiên bản mới. Phần nhiều về các doanh nghiệp quản lý như tôi với nhiều các chi nhánh ấy, thì hoàn toàn là cái phần mềm quản lý được của tôi đã sử dụng cái phần mềm này là cái phiên bản mở rộng, nó rất là đáp ứng được cái việc công việc kế toán của doanh nghiệp. 1C kế toán tập đoàn là phần mềm mã nguồn mở cho phép người sử dụng có thể tùy chỉnh theo yêu cầu sử dụng. Giải pháp có thể nhanh chóng triển khai phù hợp với các quy trình của doanh nghiệp theo từng giai đoạn phát triển và mở rộng của từng đơn vị doanh nghiệp tập đoàn. Trong những năm qua thì cái giải pháp 1C kế toán doanh nghiệp cũng đã được ứng dụng rộng rãi cho rất nhiều các doanh nghiệp vừa và nhỏ ở Việt Nam, và chúng tôi nhận được rất nhiều những phản hồi tốt. Chính vì vậy mà cái việc phát hành một cái giải pháp mới này nhằm cái mục đích là tạo ra một sản phẩm chuyên biệt có tính đến những cái đặc thù hoạt động của những cái tập đoàn lớn, của các nhóm doanh nghiệp, với những cái đặc thù như là có nhiều các ngành nghề kinh doanh, có cái sự quan hệ chặt chẽ với nhau giữa các đơn vị thành viên, có những cái quy mô phát triển thường xuyên được mở rộng, và cái quy mô ứng dụng, nghĩa là cái số lượng các người sử dụng chẳng hạn là cũng thường xuyên phát triển.